con tên là Nguyễn Thị Mẹ. Con nhận được quà với chú rồi. Con nhận được quà với chú rồi. Con cảm ơn chú. Con cảm ơn chú. Con hứa năm sau con sẽ học sinh giỏi. Con học sinh giỏi nữa. Con mà học giỏi nữa chú tặng quà cho con nữa nghe. Còn nữa không? Rồi mình hứa luôn đi mình. Con hứa Nguyễn Thanh Đình. Mình hứa với chú đó. Năm sau con học giỏi. Rồi tới con gái kìa. Nó lớn lên